Hello anh em, bây giờ mình sẽ giới thiệu cho anh em một cái máy khoan bê tông của hãng DeWalt, mã là D25033K. Đây là một cái máy khoan rất là phù hợp cho những anh em đang cần một cái máy khoan tường, khoan bê tông dùng gia đình hoặc là đi công trình với chất lượng tốt và giá phù hợp. Thì nếu mà anh em muốn cao cấp thì chúng ta hãy dùng con D25144K hoặc là K, thì con đó nó sẽ có được cái đầu chuyển. Con này thì nó không có cái đầu chuyển, nhưng mà nếu mà chúng ta chỉ sử dụng tập trung vừa khoan và khoan bê tông thì nó rất là phù hợp. Và con này chúng ta sẽ cùng nhau tham khảo những thông tin như sau. Công suất của nó là 710W, tốc độ của nó là từ 0 đến 1500 vòng trên phút, và cái lực đập của nó là từ 0 đến 5680 lần trên 1 giây, trên 1 phút, xin lỗi mọi người. Con này thể khoan gỗ được 30, khoan sắt là 13 và khoan tường được 22 mm. Tại sao nó có trên khoan sắt và khoan gỗ ở đây? Tại vì chúng ta có thể chuyển qua cái đầu kẹp, hoặc anh em dùng cái mũi SDS mà chuyên khoan gỗ và khoan sắt cũng có bán luôn. Còn nếu nó chuyên khoan bê tông thì nó khoan được là 22, khoan tường, khoan bê tông á. Con này thì nó nặng là 2.5 kg, hàng sản xuất tại Trung Quốc, hàng chính hãng của DeWalt, bảo hành 6 tháng. Mức giá tham khảo hiện tại đó là 2.673.000, một mức giá là khá là tốt cho anh em có thể mua. Dù đây là một cái máy giá rẻ, chỉ có 2.673.000 thôi, hàng có thương hiệu, nhưng con này được trang bị 3 chế độ. Một là chế độ khoan, 2 chế độ là khoan đục và 3 chế độ đục, đầy đủ luôn. Chỉ có điều ở đây nó không có đầu chuyển thôi. Quá ngon. Đây, chúng ta chuyển qua đây là chế độ đục, đây là chế độ khoan đục. Đây là tay cầm. Tay cầm của nó thì không trang bị tay cầm kiểu cao su, mà nó là tay cầm nhựa thôi nha. Cái cầm này thì nó có lăn nhám, dạng như là nhám để chúng ta không có bị trượt, nhưng mà cầm tay cầm này thì không có cảm giác sướng bằng cái loại cao su. Đây là cái cây này dùng để giới hạn chiều sâu của mũi khoan. Cái máy này chỉ có như vậy thôi, không có gì khác hết. Mọi người thấy một đặc điểm của hãng DeWalt đó là cái đầu phía trên nó làm rất là đặc trưng, nhỏ xíu xíu nhìn cưng dễ sợ luôn nè, nhìn cưng lắm. Nhìn giống như cái đầu chọc chọc sao sao á, kiểu kỳ kỳ á, người thấy không? Nhìn nó cũng, nếu mà tưởng tượng sâu sâu một chút thì nó hơi bự bự đúng không? Nhìn nó bự bự là sao á. Rồi mình sẽ chạy thử máy cho chúng ta xem. Con này là 710W, công suất này thì anh em dư sức để khoan tường. Thường chúng ta khoan tường gia đình, khoan bê tông gia đình thì nằm khoảng 13 ly trở xuống thôi, chứ ít khi nào khoan bự hơn ha. Rồi bây giờ mình chơi nè. Đây là chế độ đục. Đây là chế độ vừa khoan vừa đục. Nãy là mình chưa nó nhả hết nhông ha. Mình để mình chuyển nhông chưa hết. Đây là chế độ khoan bình thường. Khi nào mình muốn gắn lưỡi thì mình đè nó xuống, kéo xuống như này là mình lưỡi mình gắn mình chọt thì nó kêu cái cạch là vô. Còn nếu mở ra thì chúng ta kéo xuống ha. Nó đơn giản vậy thôi. Máy thiết kế rất là nhỏ gọn. Kích thước nhỏ gọn này có ưu điểm là khi anh em mang lên trên cao chúng ta xài cũng không bị mỏi. Còn nếu mà chúng ta xài cái máy bự quá thì cầm nó sẽ mỏi tay. Nặng chỉ có 2.5 kg thôi, xài rất là phù hợp. Đây là chế độ đảo chiều. Đảo chiều đây hơi cứng, mà quên nó dướng dưới đây thì nó cứng. Đây nhẹ nhàng ha, tại vì hồi nãy mình đè với nó cứng thôi chứ không phải là nó bị cứng nha. Rồi cái máy này mức giá tham khảo là 2.600.000 mấy đó anh em coi. Thì đây là cái máy rất là phù hợp cho những em sử dụng gia đình hoặc là đi công trình. Anh em làm điện nước thì mình nghĩ cái máy này rất là phù hợp rồi. Điện nước mình thấy chỉ bắt nó kê 8 tới kê 10, 12 cái đó thôi, chứ ít khi nào khoan bự hơn lắm. Còn nếu mà chúng ta khoan những công trình máy lạnh á, máy này có khoan được những cái ống máy lạnh không? Được. Anh em phải mua cái mũi xịn nha. Mũi của hãng Unica đó có mũi khoan khác như là mũi 60 nè, là khoan. Dùng máy này khoan vô tư. Tại vì mũi xịn khoan rất là nhẹ cho cái máy của mình. Còn nếu anh em muốn xịn hơn thì chúng ta có thể mua cái con D25144K đó thì nó sẽ ok hơn. Tức là càng xịn hơn thì càng yên tâm hơn thôi. Còn về mức độ giá cả và cái khả năng đáp ứng thì mình nghĩ cái máy này đã dư sức khả năng đáp ứng cho những anh em làm thợ điện thông thường, đi công trình hoặc là những anh em sử dụng gia đình thì quá dư. 25033K, giá của nó là 2.673.000, mức giá tham khảo tại ngày 15 tháng 9 năm 2018. Ok, nếu anh em có nhu cầu mua sản phẩm này thì đến địa chỉ của mình là 234 Bình Thới, phường 10, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh. Số điện thoại là 0287 300 7368. Tôi là Vinh, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.